Tiếp theo là chúng ta sẽ gấp bên này lại. Ok nha anh em nhé. Tiếp tục bây giờ chúng ta sẽ gấp cái cánh này, hai bên cánh này nhé, anh em chú ý này. Đuôi này vuông này anh em này, chú ý này, đây vuông đó. Bên này cũng vậy. Ok, sau đó anh em dở ra nhé. Khi dở ra ấy, anh em sẽ tiếp tục là anh em sẽ vuốt nó lên. Ok anh em nhìn nhé. Ok thấy không? Ok, đây là chiếc máy bay vơ mới mà mình đã nghiên cứu qua mấy ngày hôm nay. Thì tiếp theo là mình sẽ test cho anh em xem nhé. Ok, anh em cùng xem mình test nào. Hello, xin chào anh em nhé. Thì bây giờ mình sẽ test cái chiếc máy bay mà ban nãy mình vừa gấp. Ok, đây nha anh em xem nhé. Ok, thì bây giờ mình sẽ phi luôn nhé, anh em cùng xem.